Hi, chào mừng quý anh chị đã quay trở lại với kênh của Phương. Thì ngày hôm nay Phương muốn quay trở lại một cái thành phố biển, là một trong những nơi mà có thể nói là đứng đầu GDP của cả nước Việt Nam của mình. Thì cái thành phố này là vừa qua đã có những cái thông tin sáp nhập vào trong thành phố Hồ Chí Minh ha quý anh chị. Thì đó chính là thành phố biển Vũng Tàu. Vũng Tàu thì có rất nhiều quý anh chị mình đã từng đến và tìm hiểu cũng như là đi du lịch ở đây rồi, và cũng có rất nhiều quý anh chị đã từng sở hữu những cái sản phẩm bất động sản ở đây rồi. Tuy nhiên, người dân Vũng Tàu, khách du lịch Vũng Tàu hay là những người từ nơi khác đến luôn luôn cảm thấy là Vũng Tàu đang thiếu một cái gì đó, một cái chủ đầu tư mà có thể nói gọi là có tâm và có tầm để nâng thêm cái thành phố biển Vũng Tàu lên thêm nữa. Tại vì biển cả thì lúc nào cũng bao la bát ngát cả quý anh chị ạ. Vâng, và để đến với cái thị trường Vũng Tàu này, đánh thức cái thị trường lên và đưa cái Vũng Tàu trở lại là một trong những cái địa điểm du lịch hàng đầu thế giới, quay trở lại với cái bản đồ nghỉ dưỡng của Đông Nam Á, thì chủ đầu tư Sun Group đã chính thức đặt chân tới đây ha quý anh chị. Và ngày hôm nay Phương sẽ chia sẻ những cái thông tin về cái dự án Sun Group Vũng Tàu này ha quý anh chị, nằm trên cái con đường 3 tháng 2, tiếp nối cho cái tập tiếp theo về dự án biển Sun Group Vũng Tàu. Đây, như quý anh chị đang nhìn ở trên màn hình á, thì đó chính là cái phối cảnh tổng thể dự kiến thôi nha quý anh chị, dự kiến của dự án Sun Group Vũng Tàu. Và chủ đầu tư này cũng đang trong những cái quá trình mà hoàn thiện. Thì tất cả những cái thông tin ở đây Phương chia sẻ tới quý anh chị là những thông tin chỉ mang tính tham khảo ha quý anh chị, mang tính tham khảo, chưa phải là những thông tin chính thức. Nếu quý anh chị cần những thông tin chính thức thì hãy cùng chờ đón những cái gì được chủ đầu tư công bố ra ha. Còn đây là những cái thông tin mà dò dỉ ra từ bên ngoài và nó chưa chính thức ha quý anh chị. Phương nhắc lại một lần nữa, đây là thông tin mang tính tham khảo, ha quý anh chị. Rồi, bắt đầu thì Phương sẽ đến với cái hình ảnh đầu tiên ha quý anh chị. Đây, và bây giờ chúng ta cùng đi qua. Cái này là một trong những cái mà hiện tại đang có xuất hiện ở trên mạng rất là nhiều. Đó chính là cái 360 độ tổng thể của dự án Sun Group Vũng Tàu. Vừa rồi thì cũng có rất là nhiều thông tin ở trên thị trường là có một cái doanh nghiệp trẻ tuổi, chỉ 4 tháng thôi thành lập, và đã trúng đấu giá đất 60 ha tại cái con đường 3 tháng 2 thành phố Vũng Tàu này ha quý anh chị. Đây chính là cái quy hoạch tổng thể của mình, như quý anh chị mình đang nhìn ở trên cái màn hình này của Phương. Dự án của mình thì quy mô là khoảng cỡ hơn 60 ha quý anh chị. Con số chính thức thì sẽ chưa có đâu, con số chính thức thì hãy đợi chủ đầu tư công bố ha. Đây là cái vị trí dự án này của mình. Vị trí của mình thì nó nằm trên cái con đường 3 tháng 2 quý anh chị. Đây là con đường 3 tháng 2 này. Rồi, ok chưa? Con đường 3 tháng 2. Và con đường 3 tháng 2 này, là một trong những ba cái trục đường huyết mạch của thành phố Vũng Tàu. Trục đường 3 tháng 2, trục đường 29 và trục đường 30 tháng 4. Trong ba cái trục đường này thì trục đường 3 tháng 2 được xác định là một trong những cái trục đường để phát triển về cái tuyến thương mại dịch vụ. Trục đường 30 tháng 4 thì sẽ chủ yếu phát triển về đô thị và trung tâm hành chính mới. Còn trục đường 2 tháng 9 thì chủ yếu là phát triển về những cái loại hình về dầu khí, khai thác mỏ ha quý anh chị. Và trên cái con đường 3 tháng 2 này thì vị trí dự án của chúng ta là kế bên dự án The Maris Vũng Tàu. Kế bên dự án The Maris Vũng Tàu. Tôi nhắc lại một lần nữa là kế bên dự án The Maris Vũng Tàu để quý anh chị mình có thể hình dung về cái vị trí ha. Nếu như mà quý anh chị cần cái vị trí chi tiết thì hãy liên lạc qua cái số hotline của Phương ở trên màn hình. Phương sẽ gửi cái vị trí qua cho quý anh chị mình tham khảo. Rồi, bây giờ thì Phương sẽ đi sâu và chi tiết hơn về tất cả những cái loại hình sản phẩm cũng như là cái quy hoạch tổng thể của cái dự án Vũng Tàu này ha quý anh chị. Đây. Và đây là cái tuyến đường 3 tháng 2 chạy dọc vào trong trung tâm của thành phố Vũng Tàu, khu vực bãi sau trên cái con đường Thủy Vân ha quý anh chị. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đến với cái loại hình đầu tiên ha quý anh chị. Đây, chúng ta cần tìm về cái số đầu tiên, số 1. Đây là tổng thể quy hoạch dự án của mình. Số 1 ha. Đây là số 1. Phương thấy ở đây là số 1 này quý anh chị. Đây ha, đây là khu vực số 1. Thì chúng ta cùng quay lại với cái slide ở bên này. Đây là cái slide quy hoạch 1/500 của cái dự án này trên con đường 3 tháng 2 ha quý anh chị. Đây, chúng ta sẽ thấy đầu tiên số 1 đó chính là nhà ở liền kề. Nhà ở liền kề ha quý anh chị. Vậy là những cái sản phẩm như này thì sẽ là những cái sản phẩm nhà ở liền kề hết. Nhà liền kề. Và Sun Group Vũng Tàu thì sẽ có quy hoạch là bên phía là hai loại hình sản phẩm. Loại hình thứ nhất là loại hình thương mại dịch vụ có thời hạn sở hữu là 50 năm. Và loại hình thứ hai là sẽ là loại hình sản phẩm sở hữu lâu dài. Thì đây chính là những cái sản phẩm sở hữu 50 năm được quý anh chị, màu hồng ha. Còn lại ở trên cái trục đường 3 tháng 2 là sản phẩm sở hữu lâu dài. Rồi, Phương sẽ quay lại cái slide này. Thì chúng ta sẽ thấy là ở đầu tiên là chúng ta sẽ có nhà ở liền kề, sẽ tập trung ở đây ha quý anh chị.
Rồi, phân khu đầu tiên nhà liền kề. Tiếp theo chúng ta đến với số 2 và số 3 là biệt thự song lập và biệt thự đơn lập. Trong đó số 2 là biệt thự song lập ha quý anh chị. Đây, mình nhìn ngay được đây thôi. Đây chính là số 2 rồi. Mình sẽ có một khu biệt thự song lập nằm ở ngay đầu trên con đường 3 tháng 2 luôn, và kế bên con đường hàng điều. Con đường hàng điều này là một trong những con đường huyết mạch sẽ kết nối trực tiếp giữa đường 3 tháng 2, đường 2 tháng 9 và đường 30 tháng 4 ha quý anh chị, chạy dọc qua 3 cái tuyến đường huyết mạch của thành phố Vũng Tàu luôn. Đây là sản phẩm biệt thự song lập này, và hiện tại như cái thông tin dự kiến chủ đầu tư này đang đưa ra chưa phải là chính thức nha quý anh chị, mang tính chất tham khảo thôi, thì biệt thự song lập sẽ có diện tích là từ 250 cho tới khoảng 400 m², dao động trong khoảng đó ha quý anh chị. Đây, hình biệt thự song lập thì chúng ta sẽ nằm ở đây và kéo dài ra bên này luôn. Có rất nhiều những cái hình biệt thự song lập ha quý anh chị. Rồi chúng ta sẽ kéo dài ra tít tận bên ngoài này. Ok ha. Biệt thự đơn lập ở số 3 thì chúng ta sẽ có biệt thự đơn lập là ở đây. Đây, Phương zoom to ra để quý anh chị nhìn nha. Đây là biệt thự đơn lập số 3. Biệt thự đơn lập đây, biệt thự đơn lập đây nữa và đây nữa. Thì những cái loại hình sản phẩm này sẽ là sản phẩm sở hữu lâu dài ha quý anh chị, sở hữu lâu dài. Rồi ok, chúng ta đến với số 4 là chung cư cao tầng. Chung cư cao tầng này theo như Phương thấy á, thì có thể nó sẽ nằm ở cái khu vực đầu tiên luôn trên cái con đường 3 tháng 2, và đúng như vậy. Thì đây chúng ta sẽ có 1, 2, 3, 4 tòa trung tâm thương mại ha quý anh chị. Phương xin lỗi, 4 tòa chung cư ha, 4 tòa chung cư, và 4 tòa chung cư này sẽ có cái phối cảnh như này ha quý anh chị. Đây là 4 tòa chung cư của mình, và 4 tòa chung cư này nằm trên gần cái con đường 3 tháng 2, cho nên là nó cũng sẽ sở hữu lâu dài, hai tòa chung cư như này ha. 2 tòa chung cư và chia nhỏ ra thành 4 block. Ok ha. Rồi, chúng ta đã qua cái phần số 4, bây giờ chúng ta quay trở lại phần số 5. Phần số 5 thì chủ đầu tư hướng tới là bên phía nhà ở xã hội. Đây, nhà ở xã hội thì sẽ nằm bên này ha quý anh chị. Số 5, khu vực nhà ở xã hội để tái định, phục vụ cho cái nhu cầu tái định cư của dự án. Bên này ha. Bên này thì là biển rồi ha quý anh chị. Rồi chúng ta quay tiếp. Số 6 thì sẽ là trường mầm non. Số 6 là trường mầm non, chúng ta cùng tìm số 6 ha quý anh chị. Nếu Phương nhớ không nhầm thì số 6 đây, Phương đã thấy số 6 rồi. Số 6 nó nằm ở ngay đây ha quý anh chị. Thì khu vực trường mầm non của chúng ta sẽ có nằm ở đây. Thì dự kiến là chủ đầu tư Sun Group này sẽ triển khai những cái sản phẩm về liên quan đến y tế, liên quan đến giáo dục ha quý anh chị. Tất cả những cái thông tin mà Phương chia sẻ đang trong cái video này, Phương xin nhắc lại một lần nữa, chỉ mang tính chất tham khảo, không phải là thông tin chính thức ha quý anh chị. Thông tin chính thức thì sẽ được chủ đầu tư công bố vào những cái ngày mà lịch mà chủ đầu tư sẽ đưa ra cung cấp tới quý khách hàng. Còn hiện tại là chỉ mang tính chất tham khảo ha quý anh chị, để quý anh chị mình có thể hình dung rõ hơn về một cái dự án sẽ đầy đủ những cái loại hình ở Vũng Tàu. Thứ 7 đó chính là trường lên cấp và tiểu học, trung học cơ sở thì nó cũng nằm gần đó. Số 8 là bãi đỗ xe, cái này thì mình sẽ đi nhanh ha. Số 9 là mình có khách sạn. Cái tòa khách sạn này như Phương cũng đã chia sẻ thì nó là một trong những cái sản phẩm cực kỳ đặc biệt ha, và Phương đã thấy cái số 9 rồi. Đây, Phương thấy số 9 rồi ha quý anh chị. Mình sẽ có 2 tòa khách sạn, một tòa là ở đây, số 9, và một tòa nữa nó nằm ở bên này, đây ha quý anh chị. Rồi, và chúng ta sẽ có hai tòa khách sạn ha, nó nằm ở hai bên, ở bên phía dự án. Một tòa thì nó sẽ nằm ở ngay bên phía đường hàng điều, và một tòa nó sẽ nằm ở ngay bên phía đối diện. Và hai cái sản phẩm này nằm gần biển, cho nên thì nó sẽ là cái sản phẩm mà nó sẽ là sản phẩm khách sạn condotel, loại hình condotel ha quý anh chị. Đây, chúng ta có thể nhìn trên cái phối cảnh mà Phương đang zoom lại ở đây, thì chúng ta có cái tòa khách sạn đầu tiên có một hồ bơi vô cực ở trên đây như này, và tòa khách sạn bên này chúng ta cũng có được thiết kế như này luôn, một cái thiết kế mang theo cái hơi hướng của những cái khối Rubik xếp chồng lên nhau ha quý anh chị, nó cũng khá là đẹp. Rồi chủ đầu tư Sun Group, tập đoàn Sun Group thì họ hướng tới là một cái kim chỉ nam, đó chính là đi cùng trên vai của những người khổng lồ, là họ kết hợp với những cái loại với những cái thương hiệu về quản lý khách sạn, về bất động sản hay về nghỉ dưỡng hàng đầu trên thế giới, ví dụ như Intercontinental hay là Accor, hay là nhiều những cái loại hình, nhiều những cái thương hiệu nổi tiếng khác. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với số 10 là công trình dịch vụ thấp tầng. Công trình dịch vụ thấp tầng ha quý anh chị. Số 10 đây, chúng ta đã thấy không? Số 10 nó nằm ở ngay khu vực này. Đây, hai bên số 10 ha. Đây, số 10 đây ha quý anh chị. Thì những sản phẩm số 10 này sẽ là công trình dịch vụ thấp tầng, và dự kiến thì nó sẽ là những căn villa.
Và những căn villa này thì sẽ có thời hạn sử dụng là 50 năm ha quý anh chị, 50 năm hết. Và những căn villa này sẽ có một cái vị trí cũng khá là đẹp, như Phương đang thấy ở trên quy hoạch thì nó nằm gần bên phía công viên trung tâm, mình nằm gần bên phía biển nữa. Thì những loại hình này Phương nghĩ là chủ đầu tư Sun Group họ sẽ thiên hướng là làm về nghỉ dưỡng là chính, và kết hợp với cả một cái thương hiệu nổi tiếng ở bên nước ngoài. Rồi, số 11 thì chúng ta có căn hộ dịch vụ cao tầng. Số 11 ở đây ha, nó nằm ở hai bên này ha quý anh chị. Ngay cạnh bên số 10 trên cái con đường Hàng Điều, và đối diện bên phía Hàng Điều thì mình sẽ có hai cái tòa căn hộ dịch vụ cao tầng. Thì đây Phương sẽ mở lại cái phối cảnh cho quý anh chị mình xem. Đó, chúng ta sẽ có hai cái tòa căn hộ dịch vụ cao tầng ha. Đây. Hai cái Phương xin lỗi, không phải là hai cái tòa mà là hai cái khối. Hai cái khối nó có nhiều như này ha quý chị. Đây. Đó, tổng cộng là Phương đang nhìn, Phương đếm ở trên này thì dịch vụ cao tầng sẽ có khoảng cỡ 6 block và sẽ có thời hạn sử dụng là 50 năm. Chắc chắn rồi quý anh chị ạ. Như Phương chia sẻ đầu video thì tất cả những sản phẩm tại dự án này của Sun Group thì sẽ chia ra thành hai loại hình: sở hữu lâu dài và sở hữu có thời hạn 50 năm. Rồi chúng ta đến với số 12 là trung tâm dịch vụ và nhà hàng. Đây, số 12 thì nó sẽ nằm ngay sát biển ha. Chúng ta sẽ có một cái khu vực trung tâm dịch vụ và nhà hàng, thì chủ yếu là phục vụ về quán cà phê, nhà hàng, cũng như là phục vụ về Phương nghĩ là ở đây thì sẽ chuyên tổ chức những cái lễ hội, tại vì có thể ở đây là sẽ làm luôn một cái giống như một cái sân gua ha quý chị, một cái sân gua ha quý chị, thì có thể là sẽ được đặt ở đây. Phương xin nhắc lại một lần nữa là những cái thông tin này là những thông tin mang tính chất tham khảo ha quý chị, chưa phải là thông tin chính thức, nên là chúng ta cùng đợi những thông tin chính thức từ chủ đầu tư ha. Phương làm cái clip này để quý anh chị mình có thể hình dung trước tiên về cái quy hoạch tổng thể trước đã, rồi sau đó là những cái thông tin chính thức thì sẽ được chủ đầu tư công bố. Rồi chúng ta đến cái số 13 là một trong những cái đáng chờ đợi nhất, và có thể gọi đó là một trong những cái điểm nổi bật của cái dự án này, đó chính là số 13, công viên nước. Wow, một cái công viên nước mà lên tới quy mô là khoảng cỡ hơn 20 ha thôi quý anh chị, hơn 20 ha, và lần đầu tiên ở Vũng Tàu có một công viên nước như này, và dự kiến là công viên này có quy mô gấp đôi so với bên Phú Quốc. Thì có thể nói là chủ đầu tư Sun Group họ sẽ tập trung, họ sẽ làm thành cái công viên này như là một cái biểu tượng mới của thành phố Vũng Tàu, một cái chỗ ăn chơi, một cái chỗ nghỉ dưỡng, thì mà tất cả những cái du khách hay là khách hàng nào tới đây đều sẽ tới đây để mà trải nghiệm hết. Thì đó là chính là một cái điều rất là thu hút đó quý anh chị. Tiếp theo chúng ta đến với số 14 là cây xanh sử dụng công cộng, số 15 là sân chơi, số 16 là sân luyện tập, số 17 là chợ, số 18 là trạm y tế. Thì cái này chúng ta đi nhanh ha quý anh chị. Rồi, trung tâm văn hóa thể dục thể thao ở số 19 ha. Đây, trung tâm văn hóa thể dục thể thao ở số 19. Phương sẽ quay trở lại số 19 ha. Số 19 thì nó đâu đó nó nằm ở bên phía khu vực gần đây hả ta? Phương chưa tìm thấy số 19. Số 19 nó nằm ở bên phía trung tâm đây, Phương đã thấy số 19 rồi, thì nó nằm ở ngay bên phía gần Hàng Điều, ngay cái phân khu 1 là khu nhà ở liên kế ha quý anh chị. Thì đó là bên phía trung tâm văn hóa, thì sẽ tập trung chủ yếu là ngay khu vực này. Rồi chúng ta sẽ quay trở lại về bên phía số 20 là những cái công trình hạ tầng thôi. 22 thì sẽ là trạm đón trả khách công cộng, và số 23 trạm đón trả khách công cộng là số 22 ở đây ha, ngoài cùng đây, số 22 thì nó như kiểu là một cái nơi tiếp đón khách hàng khi mà tới tiếp đón khách du lịch nghỉ dưỡng, thì cũng sẽ là ở số 22 này. Trong tương lai thì nó sẽ là một cái sảnh đón khách sạn luôn. Ok, vậy là gần như là Phương cũng đã chia sẻ một vài những cái thông tin cơ bản và mang cái tính chất tham khảo về cái dự án Sun Group Vũng Tàu này. Thì nếu như mà quý anh chị mình quan tâm muốn đi tham quan thực tế trong cái thời điểm sớm nhất khi mà dự án triển khai, hay là quý anh chị mình muốn đi tìm hiểu và xem một vài những cái thông tin thêm về dự án khi mà chủ đầu tư đưa ra những cái thông tin chính thức, thì hãy liên hệ tới Phương qua số hotline trên màn hình. Thì Phương sẽ cung cấp những cái thông tin chi tiết nhất khi mà chủ đầu tư này đưa ra những cái thông tin chính thức ha quý anh chị, để quý anh chị mình có thể cân nhắc lựa chọn. Và khi mà thời điểm đó thì quý anh chị có thể liên hệ để giữ chỗ và chọn được những căn ưng ý nhất cho mình khi mà chủ đầu tư Sun Group chính thức công bố cái dự án này ra, và công bố những cái thông tin
chính thức ha quý anh chị. Một lần nữa ở cuối video này thì Vương xin phép Vương nhắc lại những cái điều quan trọng là thông tin này là thông tin mang tính chất tham khảo và nó chỉ là một cái quy hoạch để quý anh chị có thể hình dung được rõ hơn về cái dự án của Sun Group họ sẽ triển khai ở Vũng Tàu này ha. Và đừng quên để lại cho Phương một like, một đăng ký kênh cũng như là một bình luận để Phương có thể ra được nhiều những cái video chất lượng hơn về cái dự án này tại Vũng Tàu. Xin cảm ơn quý anh chị mình đã xem hết video. Đừng quên liên hệ tới Phương để nhận được những thông tin sớm nhất và chính thức từ chủ đầu tư ha quý anh chị.